Chào mọi người, hôm nay mình có tiếp nhận và xử lý một xe BMW 730 Li. Thì xe này sử dụng hệ thống treo khí nén. Và khi tắt máy thì nó có hiện tượng là nghiêng về phía bên tài. Thì khả năng là cái cây phuộc bên tài đang có vấn đề. Xin mời mọi người cùng theo mình để tìm hiểu xem là lý do tại sao nó lại có những cái hiện tượng như vậy và cách khắc phục của cái lỗi này nha.